Xin chào tất cả các bạn, và tất nhiên rồi, trong một cái hộp Big Box chắc chắn sẽ có những video hướng dẫn về các phần mở rộng nằm trong hộp game đó. Nhưng mà trước khi vào nội dung chính thì mình xin giới thiệu đến các bạn tựa game này là Cold Express. Tất nhiên rồi, và nó được bán với giá là 1.485.000 tại Board Game Center. Các bạn có thể nhập mã của K-Board Game để nhận được một chút ưu đãi là 3% nhé. Nào, ta cùng bắt đầu thôi. Hôm nay chúng ta sẽ đến với Cold Express Horses and State Code. Không biết đọc đúng không ta? Để setup thì chúng ta sẽ làm giống như bộ cơ bản. Mình sẽ không nói phần cơ bản nữa nha. Chỉ khác ở chỗ đó chính là đối với phần chơi này thì chúng ta sẽ có một cái State Code là cái xe ngựa. Chúng ta sẽ để nó song song với cái đầu máy. Sau đó thì ở trên cái phần nóc của cái xe ngựa này chúng ta sẽ để một cái biểu tượng vali ở đây. Đồng thời thì cái người lái xe ngựa hay là ở trên cái xe ngựa này ấy, tên là shotgun. Nhưng cái toa tàu ở trong cái hệ thống tàu này, trừ cái đầu máy ra, chúng ta sẽ để những cái biểu tượng whisky màu vàng. Ở phần này thì chúng ta sẽ lấy ra lượng thẻ hostage, chắc là con tin, trộn đều lên và lấy ra cái lượng hostage bằng số người chơi trừ 1. Ở đây mình đang ví dụ cho 4 người chơi thì sẽ lấy là 3 hostage. Chúng ta sẽ để ở phần bên trái của cái đầu máy. Đấy nha, mình để bên này cho các bạn nhìn lấp ló nha. Chúng ta sẽ trộn cả phần round card của phần mở rộng lẫn round card của phần bình thường vào nhau. Sau đấy thì rút ra 4 thẻ ngẫu nhiên. Phần station thì chúng ta cũng làm như vậy, cũng trộn lên và rút ra một thẻ ngẫu nhiên. Tiếp theo thì chúng ta sẽ thêm 3 cái nature bullet card vào trong cái chồng bullet card đã có sẵn ở bộ cơ bản. Sau đấy chúng ta sẽ để bên cạnh cái locomotive nhé, như lần trước. Mỗi người chơi sẽ lấy ra một cái ride card và trộn vào cái chồng thẻ của mình. Mình vẫn lấy nhân vật màu trắng. Chúng ta sẽ sắp xếp như thế này cho dễ nhìn nha. Nhưng cái meeple này hiện tại mình đang để cho vui thôi, chứ còn setup thì sẽ không setup giống như là ở trong cái bộ cơ bản nữa, mà chúng ta sẽ có một cái luật liên quan đến horse attack. Phần horse attack là một cái phần để chúng ta có thể chọn là người chơi sẽ khởi điểm ở đâu. Lúc này thì chúng ta sẽ thu các cái meeple về. Đấy. Mỗi người chơi sẽ được phát cho một con ngựa. 4 người sẽ là 4 con ngựa. Sau đấy thì các người chơi sẽ đưa nắm đấm ra giữa bàn chơi. Trong cái nắm đấm này thì phải có là một cái meeple hoặc là một con ngựa. Trường hợp nếu mà người chơi lật ra là con ngựa, phải nhầm. Trường hợp nếu mà người chơi lật ra là meeple thì người chơi đó sẽ phải để cái meeple của mình ở cái toa cuối cùng. Và con ngựa của họ sẽ để ở bên phải của cái toa đó. Những người chơi còn lại vì thế sẽ chọn là cưỡi ngựa tiếp và họ sẽ đồng loạt hô clip clap yeehaw. Sau đấy cùng nhau lại đưa tay ra phía trước như vừa rồi. Và bên trong sẽ là con ngựa hoặc là meeple nhân vật. Điều đấy có nghĩa là họ sẽ chọn đi vào cái toa tiếp theo hoặc là lại cưỡi ngựa tiếp. Và chúng ta sẽ liên tục làm như vậy cho đến khi mà chỉ có một người duy nhất. Người duy nhất này sẽ được quyền là di chuyển con ngựa đến một vị trí bất kỳ mà mình muốn. Tức là họ có thể đi được đến tận toa cuối cùng, nhưng không được vào đầu máy xe lửa. Không ai được vào đầu máy xe lửa cả. Và cũng không có ai được nhảy lên cái xe ngựa này nữa. Sau khi đã chọn xong các vị trí nhảy lên toa tàu thì người chơi đi đầu sẽ là người chơi đứng ở xa cái đầu máy nhất. Ở đây chúng ta sẽ có một cái thẻ là thẻ cưỡi ngựa. Nó sẽ nằm trong phần skimming. Khi mà có ít nhất một chú ngựa nó đi song song với cái toa tàu mà cái quân cướp của bạn đang đứng ấy, thì sau khi mà bạn sử dụng cái thẻ này và nó phát huy tác dụng thì bạn được quyền nhảy lên ngựa thay vì bạn đi lên tầng hoặc là đi xuống tầng. Nhưng mà chỗ đấy phải có một con ngựa song song nhé, còn nếu mà không có thì sẽ không nhảy được đâu. Khi bạn ở trên một chú ngựa và điều khiển nó thì bạn được di chuyển không toa, 1 toa, 2 toa hay 3 toa. Và sau khi mà bạn kết thúc cái lượt di chuyển này và chúng ta sẽ bước chân vào cái toa mà chú ngựa này đứng song song với nó. Ví dụ như nhân vật của mình nhảy lên ngựa, di chuyển, đây ra đây, và chúng mình sẽ đi vào đây. Nếu như mà chú ngựa này của chúng ta ấy, đi song song với lại cái xe ngựa này thì thay vì việc mình nhảy lên tàu mình sẽ nhảy lên xe ngựa. Đấy. Và khi mà kết thúc cái ride action, tức là cái thẻ cưỡi ngựa ấy, thì sẽ không được có một tên cướp nào đang đứng ở trên ngựa. Bây giờ chúng ta sẽ nói đến về cái xe ngựa này, State Code. Đầu tiên thì ở bên trong cái xe ngựa này chúng ta có thể nhảy sang bằng hành động cưỡi ngựa như vừa rồi, hoặc đi từ trên cái nóc xe ngựa này đi xuống bằng hành động trên floor như bình thường. Tất nhiên rồi. Những cái toa nào ấy mà nó song song với lại cái xe ngựa này ấy, thì chúng ta sẽ áp dụng được hành động là đấm, punch
hoặc là hành động shot, tức là các bạn có thể bắn từ đây sang bên này hoặc là đấm một người bay sang cái toa xe ngựa này. Wow. Khi mà một tên cướp tiếp cận vào bên trong của cái xe ngựa này thì nếu hắn không có một hostage, tức là một con tin nào ấy, thì hắn bắt buộc phải chọn một con tin trong những con tin đang có, hết rồi thôi. Sau đấy thì người chơi sẽ lấy cái thẻ hostage này, một trong những thẻ đó, để vào bên cạnh cái bàn chơi của mình. Cuối game ấy thì những cái con tin này sẽ cho chúng ta thêm tiền, nhưng mà nó sẽ có một số chức năng như bạn nhìn thấy đây này. Ở đây hình như ghi là không được cưỡi ngựa này. Đấy là phần bên trong của cái xe ngựa này. Bây giờ sẽ là phần nóc của xe ngựa. Thì ở phần nóc của xe ngựa chúng ta có thể di chuyển lên bằng phần trên floor, hoặc là chúng ta có thể nhảy từ những cái nóc của các cái toa tàu này sang nóc của xe ngựa và ngược lại bằng hành động move. Kẻ cướp ở bên trên cái nóc xe ngựa này có thể bắn bất cứ kẻ cướp nào đứng trên nóc tàu và ngược lại. Tuy nhiên thì Dango không thể thực hiện được chức năng. Ở trên cái xe ngựa này chúng ta sẽ có một người là Angry Shotgun. Thì nhân vật Angry Shotgun này sẽ không hoạt động cho đến khi mà chúng ta ăn cướp cái vali này. Đầu tiên để chúng ta có thể là mở khóa cho cái vali để ăn trộm nó dễ, thì chúng ta sẽ phải dùng hành động punch để đấm cái người shotgun này sang một cái nóc toa tàu. Và khi mà shotgun bị đấm văng lên nóc tàu thì cái người shotgun này sẽ phải ở trên tàu và sẽ không bao giờ quay lại được cái xe ngựa này nữa. Đồng thời thì cái vali này cũng sẽ free và chúng ta có thể lấy được nó. Để nói thì khi mà nhân vật shotgun này ở trên tàu thì những người chơi nào mà bước vào khu vực mà anh ta đang đứng sẽ phải ăn một cái viên đạn Nature Bullet. Bạn cũng có thể đi qua, nhưng mà đi qua thì cũng ăn một viên đạn. Và có một điều ở đây là bạn chỉ có thể bị anh ta bắn thôi, chứ còn bạn không bắn được anh ta. Khi mà bạn đã bị anh ta bắn ấy, thì bạn bắt buộc phải nhảy ra một cái khu khác, chứ không được đứng cùng khu với anh ta nha. Ở cuối của mỗi lượt ấy, chúng ta sẽ phải áp dụng một cái sự kiện, đó chính là cái xe này nó sẽ đi lùi lại một toa, đồng thời thì cái người shotgun này cũng sẽ đi lùi lại một toa. Ok, và đó là những cái luật thêm của cái mở rộng này. Bạn chỉ cần kết hợp với bộ cơ bản là bạn có thể chơi được thôi. Và chơi thì vẫn như vậy, không khác gì cả. Bây giờ mình sẽ nói qua về các cái thành phần có trong cái mở rộng này nha. Ở trong mở rộng này ấy, chúng ta sẽ có một số cái hostage. Đầu tiên là con chó. Con chó này thì nó thưởng 1000. Nhưng mà có một cái đấy là ở mỗi round thì mình sẽ phải add thêm một cái Nature Bullet card vào, tức là bạn bắt nhầm con chó thì bạn bị chó cắn ấy. Cái ông quý tộc này thì không có gì cả. Tuy nhiên thì nếu như bạn có cái vali này thì bạn sẽ được 1000, còn nếu mà không có thì thôi. Người chụp ảnh có chức năng là bạn không thể sử dụng action card ở thế úp, kể cả khi bạn là Ghost. Phần thưởng là bạn sẽ nhận được mỗi 200 đô với mỗi cái thẻ đạn của người chơi khác, tức là người ta bắn mình. Nhân vật này có chức năng là bạn không được đấm người khác nữa, và cái thẻ đấm nên sẽ vô dụng đối với bạn. Cái nhân vật này thì được có 250 đô với mỗi cái túi mà bạn có, và cái chức năng nhân vật của bạn sẽ bị vô hiệu cho đến cuối game. Nhân vật này sẽ khiến chúng ta không thể sử dụng action cưỡi ngựa nữa, và thưởng là 700. Phần thưởng ở đây là với mỗi cái viên kim cương mà bạn có được thì bạn sẽ được 500. Và ở trên cái nóc tàu á thì bạn chỉ được di chuyển một toa thôi. Cuối cùng là một ông già, và ông này chắc là mục sư ha. Bạn sẽ rút ít đi một thẻ, tức là đang bắt đầu vòng 6 thì chúng ta rút 5. Và đấy là hết những cái hostage hay là những cái con tin mà chúng ta có thể bắt. Hầu hết là những cái con tin này đều có gây hại cho chúng ta. Có thế thì cái whisky này để làm gì? Hả? Cho vào cho vui à? Thì thực ra whisky nó là một dạng loot để chúng ta có thể lấy ở trong trò chơi này mới thôi. Và mỗi cái whisky này chúng ta sẽ dùng 2 lần trong một game. Đối với cái whisky mà cộng thẻ ấy, thì chúng ta sẽ được rút 3 thẻ, sau đấy dùng một action card ở trên tay. Và tất nhiên là khi mà bạn rút 3 thẻ rồi thì bạn sẽ không được dùng cái chức năng rút 3 thẻ nữa, mà bạn bắt buộc phải dùng một action card. Tiếp theo là cái whisky mà có 2 cái ô này này, nó là Old Whisky Frag, còn cái kia là Normal Whisky Frag. Thì chức năng của cái whisky này đấy là cho bạn đánh 2 thẻ liên tục, và bạn sẽ không được rút 3 thẻ nếu mà bạn dùng cái whisky này. Tất nhiên là những cái round khác mới của phần mở rộng này sẽ có chức năng rồi. Các bạn nhìn thấy đây, tia sét này và hình bàn tay đúng không? Thì phần tia sét này ấy, bình thường các bạn sẽ đánh thẻ lần lượt, nhưng mà khi mà cái tơn tia sét này xuất hiện thì các bạn sẽ phải đánh các thẻ ra cùng một lúc. Còn cái thẻ này có cái hình bàn tay này có nghĩa là gì? Thì với mỗi cái hình bàn tay này bạn được quyền một lượng thẻ tương ứng với các cái bàn tay ở đây để sử dụng cho round sau. Thì đây có 2 bàn thì bạn được giữ được tối đa 2 thẻ. Khi này thì các bạn sẽ để 2 cái thẻ đấy ra ngoài, và đến round mới các bạn sẽ trộn đều lên, rút thẻ lên tay kết hợp với những thẻ bạn để lại từ round trước, sao cho bạn có 6 thẻ trên tay. Đối với nhân vật dog thì sẽ là 7. Phần cuối cùng ở trong video này sẽ là các event, là phần bên này. Đây là sự kiện Painting Horses. Đối với game từ 5 đến 6 người chơi, chúng ta sẽ loại bỏ 2 con ngựa gần nhất với toa cuối.
Còn đối với từ 2 đến 4 người chơi, chúng ta sẽ loại bỏ một con ngựa gần nhất với toa cuối. Sự kiện này là sự kiện A Shot of Whiskey for the Muscle. Khi mà ông cảnh sát trưởng này xuất hiện ở một cái toa mà ở đấy có biểu tượng whisky, anh ta sẽ uống. Nói chung là chúng ta sẽ bỏ cái biểu tượng whisky đi. Và nếu đấy là biểu tượng classic whisky thì anh ta sẽ di chuyển sang cái toa kế cận về hướng toa cuối của đoàn tàu. Còn nếu mà đấy là một cái old whisky thì anh ta sẽ di chuyển đến một cái toa bất kỳ để tiến tới cái toa cuối cùng. Mỗi khi mà anh ta di chuyển mà ở đấy có một tên cướp thì tên cướp đấy bắt buộc phải trốn đi và nhận một neutral bullet. Sự kiện này là sự kiện Higher Speed. Khi này chúng ta sẽ di chuyển toàn bộ các tên cướp đang đứng ở nóc của tàu về một vị trí cách đó một toa, tiến gần về hướng toa cuối cùng. Đồng thời chúng ta sẽ di chuyển cả cái cỗ xe ngựa cũng như là những con ngựa này lùi về một toa tàu. Event The Shotgun Break. Khi này tất cả các tên cướp đang đứng ở trên nóc của các toa tàu cũng như là đứng trên nóc của cái xe ngựa sẽ phải nhận một cái natural bullet. Cái này cho thấy là ở phần cuối game thì nếu mà có nhiều tên cướp ở chung một cái toa và có cùng level với nhau, tức là hai người cùng đứng trên nóc hoặc là đứng trong cái toa tàu ấy, và một trong những người chơi này thì có một cái vali, thì chúng ta sẽ chia đều cái giá trị của vali đó. Chẳng hạn vali 1000 thì chia đôi sẽ là 500 mỗi người. Sự kiện này là sự kiện escape. Ở cuối game tất cả các tên cướp ở trên tàu sẽ bị bắt. Để có thể tránh bị bắt ấy, thì hắn phải làm một trong các điều sau: chơi thẻ ride card trong cái lượt này và sẽ rời tàu mãi mãi. Và thứ hai là đứng ở trên cái xe ngựa khi ở hết game. Sự kiện cuối cùng ở đây là sự kiện Motor Bullet. Thì ở trong cái vòng chơi này, người chơi hay là tên cướp sẽ phải chịu là trừ 150 đô với mỗi viên đạn mà hắn đã nhận trong lượt này, tính cả Natural Bullet cũng như là cái viên đạn của người chơi khác. Và đó là toàn bộ hướng dẫn chơi cũng như là thông tin bổ sung về cái mở rộng Horses and Stakeout của Co Express. Bạn thấy sao về cái mở rộng này? Chứ mình thấy là nó, nếu các bạn thêm một chút tưởng tượng vào, chúng ta đang giống như một vụ cướp của Fast and Furious nhưng mà chúng ta cưỡi ngựa hoặc là chúng ta xem miền Tây hoang dã. Thì đối với mình đây là một cái ý tưởng chơi khá là hay và hy vọng là mình sẽ có những video mà mình test được cái tựa game này. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Nếu có ý kiến gì thì vui lòng comment xuống phần bình luận nhé. Bye bye. Keyboard game đơn giản nhưng không nhàm chán.